Chào bạn, khi mình viết bài này, cuộc bầu cử Thái Lan và Nhật Bản vừa mới kết thúc vì mình đã nhiều lần phân tích kết cấu chính trị của hai nước này rồi, vốn gì không thấy có gì đáng bàn sâu hơn nữa. Nhưng tình cờ mình nhớ lại câu hỏi của một hội viên và thấy đó có thể liên hệ với cuộc chuyển hướng của Nhật, kinh tế trì trệ của Thái, thậm chí cả cải cách của Việt Nam. Xin các bạn nghe mình từ từ giải thích. Câu hỏi của hội viên đó là phản ứng với một video mình làm mấy tuần trước bàn về việc Trump nói muốn mua lại Greenland chỉ là để tạo áp lực cho châu Âu tích cực phối hợp thôi. Điều đó khiến Tổng thống Pháp bất mãn và phát ngôn rằng thâm vùng đế quốc tăng trở lại để ám chỉ thái độ bá đạo của Trump. Mình có bình luận rằng trong các vấn đề quốc tế, phát ngôn của nhà lãnh đạo Anh có giá trị tham khảo hơn nhiều so với nhà lãnh đạo Pháp. Vì xét lại lịch sử, sau cách mạng Pháp, phần lớn chính sách đối ngoại của Pháp đều không mang lại kết quả tốt. Hội viên đó cũng đồng ý bình luận mình và góp ý mình nên so sánh Anh và Pháp. Thật ra trong video trước đây mình cũng đã bàn luận điều đó rồi. Nói chung, phương thức thực dân của Anh là gián tiếp thống trị, tức là hợp tác với quý tộc bản địa. Để quý tộc bản địa tự trị phần lớn khu vực nông thôn, Anh chỉ tập trung quản lý các thành phố hải cảng nhỏ thôi. Còn phương thức thực dân của Pháp là trực tiếp thống trị, tức là bổ nhiệm công chức từ Pháp đến thuộc địa và chính thức hóa formalize bản địa để phù hợp với cách quản lý trong nước của Pháp. Sở dĩ có sự khác biệt này là vì Anh là một xã hội giai cấp có quý tộc tồn tại, đã quen với việc quý tộc lãnh đạo quần chúng và tự trị tại địa phương. Còn Pháp sau cách mạng đã trở thành một xã hội bình dân, cũng quen với việc trung ương bổ nhiệm công chức quản lý địa phương. Bây giờ nói sâu thêm nữa, mình có thể bổ sung rằng điều đó liên quan đến sự khác biệt của hai nước trong giai đoạn xã hội phong kiến giải tán và nhà vua tập quyền hóa vào thế kỷ 16-17. Nhưng về trục chỉ tập quyền hóa của Anh là Thomas Cromwell và nguyên tắc tập quyền hóa của ông được tóm lại bằng một câu là nhà vua trong quốc hội, King in Parliament, coi như là dù nhà vua tập quyền cũng phải có sự đồng thuận của quốc hội làm hậu thuẫn. Cùng nhân về chủ trì tập quyền hóa của Pháp là Hoàng y Richelieu và nguyên tắc tập quyền hóa của ông được tóm lại bằng một câu là lý trí nhà nước, reason of state, coi như là tập quyền không phải vì lợi ích tư nhân của nhà vua mà xuất phát từ tính toán lý trí vì lợi ích chung của nhà nước. Lịch sử đã chứng tỏ nguyên tắc nhà vua trong quốc hội của Anh ung hòa hơn trong việc cải cách phải có đồng thuận địa phương từ từ nhưng bền vững. Ngay cả khi đã bước vào xã hội tư bản, tầng lớp quý tộc vẫn luôn giữ vai trò quan trọng. Cùng nguyên tắc lý trí nhà nước của Pháp tuy có thể cải cách rất nhanh thông qua can thiệp của cơ chế hành chính, nhưng khi Trung ương không muốn cải cách nữa vì cơ chế hành chính quá tập quyền, người dân chỉ có thể phát động cách mạng lật đổ chính quyền mới có thể thúc đẩy cải cách tiến bộ hơn, nhưng cũng khó thay đổi được kết cấu chính trị vốn luôn依赖vào cơ chế hành chính của Trung ương. Vậy điều đó có gì liên quan đến Nhật, Thái, kể cả Việt Nam hiện nay? Có, vì ba nước này đều đang ở thời điểm cải cách, chỉ là phương hướng không giống nhau. Nhật phải từ một nước chưa hậu do Mỹ bảo hộ trở nên bá quyền bền vững tại khu vực Thái Lan, và phải từ một nước do thế lực quan lại truyền thống dẫn dắt trở nên một nước dân chủ hơn để bao dung tầng lớp trung lưu vào vùng quyết sách nhà nước. Việt Nam phải từ một nước ỷ lại vào kinh tế nhà nước trở nên một nước có kinh tế tư nhân thịnh vượng. Tiếp theo, mình xin xuất phát từ mô hình cải cách của Anh và Pháp cách đây 500 năm để trình bày một đạo lý rằng thiên dùng tự để tạo công, từ đó suy luận tình huống cải cách của ba nước trên.